Xin chào các bạn. Chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu về Google Platform ha. Thì bài lab tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu về VPC Networking. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đăng nhập vô cái console và sẽ chọn lại cái dự án là Lab Project ha, của lần trước. Đó. Tại vì mình sẽ tiết kiệm cái quota. Đối với những bài lab nào mà nó có nhiều tài nguyên quá thì mình mới xóa ha. Còn ít tài nguyên thì mình sẽ cố gắng mình xóa đi. Để mình tiết kiệm cái quota của Google nó cho ha. Rồi mình sẽ chọn lại cái dự án Lab Project của cái bài lần trước, bài đầu tiên. Đó, chọn nó. Rồi tiếp theo bây giờ mình sẽ tìm hiểu coi PPC nó hoạt động như thế nào ha. Các chế độ của nó, rồi mình tạo PPC, tạo subnet, tạo region và các lớp mạng nó như thế nào. Rồi thì PPC là nó cũng giống như ở bên AWS ha. Nhưng mà ở bên đây thì những tài nguyên nó sẽ nằm dưới cái project. Project nó sẽ quản lý nhiều cái tài nguyên trong đó cho mình. Rồi PPC so sánh với lại AWS thì nó gần như là na ná nhau. Đó thì nó cũng có PPC network ha, rồi subnet, root table thì bên AWS mình phải panel mình tạo rồi mình gắn vô trong cái subnet. Còn bên GCP thì nó đơn giản hơn ha, nó sẽ tự động quản lý cho mình. Đó, ở bên đây thì muốn với test thì mình phải tạo cái Internet Gateway. Còn ở bên DCP thì nó cũng tự động cho mình ha. Đó là giống như cái bài lab trước. Cái bài lab trước đó là khi mình tạo cái máy ảo là nó có sẵn Internet luôn. Đó. Rồi ở bên AWS thì mình có security group, thì bên DCP thì nó gọi là firewall rule ha. AWS đấu hiếm VPC nó có cần một cái ACL network ha, nó giống như một cái firewall ở ngoài cùng. Còn bên DCP thì nó đơn giản hóa, nó bỏ luôn ha, rồi nó chỉ có một cái firewall rule. Đó, và để tạo rule mà apply cho từng VM thì chúng ta sẽ cần tạo những cái tag ha, nó gọi là network tag, thì mình sẽ tìm hiểu sau này. Rồi tiếp theo là bên Google thì nó không có khái niệm mà public và private. Đó. Và một cái máy ảo thì nó sẽ phụ thuộc vô là nó có cái external IP hay không. Có firewall, có root, chứ nó không có phụ thuộc vô là cái subnet ha. Đó, nó chỉ liên quan tới firewall với root thôi. Root là để mình định tuyến, cái bảng định tuyến mình muốn nó đi đâu đó thì mình phải thêm cái định tuyến vô. Đó. Và như đã bác nói trước đó thì mỗi một VPC nó có một cái firewall và một cái root chung. Đó. Để apply cho từng cái VM thì bắt buộc mình phải tạo cái network tag ha. Đó. Rồi thì bên Google nó có hai cái chế độ. Một chế độ là auto mode. Đó. Là khi mình chọn mình tạo cái VPC mà mình để auto thì nó sẽ tạo sẵn cho mình rất là nhiều cái subnet ha, ở nhiều cái region. Đó. Thì nếu mình để chế độ auto này thì mình rất là khó quản lý, nhưng mà ưu điểm thì là nhanh, mình không cần thiết kế, nó sẽ tạo sẵn, nhưng mà mình lại khó quản lý. Rồi chế độ thứ hai là custom mode ha, thì cái này mình sẽ tự tạo cái subnet cho mình. Đó, mình sẽ chủ động được cái lớp mạng này nọ. Đó, mình biết được là mình cần tạo cái subnet ở cái region nào. Đó, ví dụ vậy ha, để sau này mình dễ quản lý. Đó. Rồi cái bảng region của mình khi mình show VPC lên cũng gọn nhẹ hơn ha, nó dễ nhìn hơn, chứ nó không có một hàng loạt cùng lúc nhiều cái như thế này, như ở chế độ auto mode. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ vô bài lab ha. Bây giờ mình sẽ tạo cái VPC ở chế độ auto mode, xem nó như thế nào. Đó. Rồi mình chọn cái project ha, mình sẽ giữ siêu lại project rồi bây giờ mình sẽ tạo VPC. Mình sẽ vô cái menu, cái panel bên tay trái ha, cái dấu gạch này nè. Đó, và mình sẽ vô VPC network, mình VPC network ha, rồi mình chọn cho nó. Rồi mình kiếm cái VPC đây, VPC ha. Đó, rồi VPC network. Rồi
hệ thống sẽ yêu cầu enable cái API. Thì cái bài lab trước mình đã enable rồi, thực ra nó sẽ không hỏi ha. Còn nếu mình nói chưa enable thì nó sẽ hỏi mình chỗ này, nó sẽ yêu cầu mình bật lên thì mình mới quản lý được VC, quản lý được máy ảo ha. Rồi bây giờ mình sẽ create network. Rồi create VC. Khoan đã, đây nó có cho mình cái default VC ha. Đó, tới 42 subnet. Mình nhớ chỗ này ha. Bây giờ mình sẽ tạo cái VC riêng cho mình và mình so sánh ha. Rồi mình dây. Rồi mình đặt tên thôi, BBC 1 đi. Rồi ok. Rồi mod mình chọn chế độ auto ha. Đây. Đó, mình chọn auto. Rồi đó, thì auto thì nó sẽ tạo ra cho mình subnet nè, tự động tạo. Đó, với lớp mạng là lớp 10 xuyệt 20 ha. Đó. Rồi firewall rule. Đó. Thì ở đây là mình muốn cái firewall khi tạo VC ra cho phép cái gì ha. Đó. Đây ví dụ cho phép chiều đi vô nè, index nè, đi vô. Đó. Rồi mình muốn cho phép bin ha, bin nè, rồi SSH nè, hai cái ha. Rồi đó. Rồi tiếp theo mình sẽ relay ha. Relay. Rồi mình sẽ đợi nó relay dưới đây cho mình ha. Rồi nó đã tạo xong rồi ha. Đấy, đây cái nó tạo cho mình. Đó. Rồi giờ mình so sánh với cái default của giống không nha. Đấy, sử dụng subnet y chang ha. Đó. Rồi firewall rule. Đó. Default thì nó allow cho mình 4 cái ha, còn nãy mình chỉ tích có 2 cái thôi. Đó là cái ICP và SH. Mod thì là auto ha. Đó thì mình thấy auto thì nó sẽ tự động tạo cho mình là 42 cái subnet. Đó, giờ mình bấm vô thử nha. Đó, bây giờ mình mở tab subnet này. Đó. Ha. Nó sẽ tự động tạo cho mình đóng subnet 42 cái. Đó. Có nhiều region khác nhau ha. Đó. Đây là cái giải IP ha. Đó. Rồi firewall. Đó. Hồi nãy là mình chọn 2 cái firewall rule ha. Phần ingress. Đó, ingress nè. Đó. Một cái là cho phép ICP, cái là cho phép SSH. Đó. Rồi. Bây giờ mình sẽ tạo ra một cái VPC khác ha, custom mod. Rồi mình bắt lại 10 giây. Rồi VPC 2 ha. Rồi mình sẽ chọn custom ha, default nó để custom cho mình nè. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ cần điền cái tên ha, cái tên subnet và cái mình chọn cái region nào. Đó, và cái dãy IP. Đó. Ví dụ nãy là default là nó chọn dãy lớp 10 đúng không? Bây giờ mình thử mình chọn dãy lớp 172 hoặc 24 ha. Đó. Rồi giờ đặt tên. Rồi đặt tên subnet ha. Ví dụ như subnet 1 đi, ví dụ vậy. Rồi region. Rồi mình để mình sạch ha, Singapore. Đây Singapore. Ok. Rồi ở đây mình sử dụng IP4 ha, không dùng IP6 hoặc là mình dùng dual, chọn cả hai. Để đây mình dùng IP4 thôi. Rồi bây giờ mình sẽ gõ cái lớp mà mình muốn đây ha. Ví dụ đây mình chọn 172. Rồi. Đó. Rồi tiếp theo private Google Access. Đó. On là cho phép các VM trong subnet
truy cập các dịch vụ Google mà không cần có external IP. Mình on lên ha. Rồi, nghĩa là không cần cái internet nhưng mà vẫn có thể truy cập những dịch vụ của Google cung cấp. Đó, mình on lên để mình tiện sử dụng. Đó. Rồi mình off này ha, upload. Rồi mình tạo một subnet thôi, ra mình không add thêm nữa ha. Rồi tiếp theo mình sẽ chọn cái rule, firewall rule. Ví dụ đây mình chọn 4 cái ha, 3 cái đi, đây 3 cái này ha. Rồi đây luôn ha, rồi đây. Rồi bây giờ mình cần đợi chút xíu ha. Rồi nó đã tạo xong. Đó. Đây mình so sánh nè ha, nó chỉ có một subnet, host là custom, firewall rule là mình 3 cái đó như mình chọn hồi nãy ha. Rồi ok. Đó, bây giờ mình muốn add thêm subnet nữa thì mình bấm chọn nó. Đó, subnet. Đó, mình có thể add thêm một cái nữa ha, ví dụ add thêm một cái đi. Rồi subnet 2. Rồi region. Rồi mình chọn ở chỗ này đi. Rồi chọn đại đi ha. Rồi nó sẽ hỏi mình tiếp ha. Đó, mình sẽ chọn IPv4. Đó. Và cái giải của mình. Đó. Rồi dùng chọn giải 172.16.2.0/24 on lên ha. Mình có thể coi giải thích của nó nè. Đó. Cái máy ảo in this subnet thì có thể access Google Service nè, mà không cần assign cái IP eternal đó. Rồi add ra ha. Đó. Rồi một lại chút xíu ha, nó sẽ tạo một subnet cho mình đây. Rồi ví dụ mình qua đó có nè. Ví dụ mình qua firewall. Nãy mình chọn 3 cái đúng không? Nó có đủ 3 cái cho mình đây mà ha. Đó. Rồi khi mà tạo cái subnet này, mình dùng subnet lại nè, add subnet nè. Rồi ở đây mình thấy nó có một cái chỗ mà nó cho mình điền cái second IPv4 rang. Đó thì nó dùng làm gì? Đó thì tại sao không add thêm một cái subnet nữa mà lại cho tạo thêm một cái secondary chỗ này ha. Đấy, nó có lý do đây, nó là một cái giải bổ sung gắn vô vào cùng một subnet ha. Đó thì lúc này là nó sẽ không cần tạo root giữa hàng primary và secondary, nghĩa là giữa hai cái subnet này nó thông nhau ha. Đó, nó routing với nhau. Đó, thành ra mình không cần tạo cái root ở trong cái bảng được tuyến. Đó, để nó sẽ cùng chia sẻ các root của subnet ha. Firewall vẫn áp dụng trên VM, không phải trên secondary, nghĩa là mình cũng phải sử dụng cái network tắt nếu mình muốn apply cái firewall cho một cái VM tên gì đó. Đó. Đó, nếu mà ở đây thay vì mình tạo một cái second RAM thì mình tạo thêm một cái subnet nữa, thì nhưng lúc đó thì muốn hai subnet nó thông với nhau thì mình phải tạo rule ha. Đó, thì nó sẽ phức tạp hơn. Đó. Thì tại sao nó sinh ra cái second này? Đó. Thì cái này mình sẽ dùng nhiều khi mình tạo mình sử dụng cái tài nguyên K8S. Đó, thì lúc đó khi mình tạo cái node và cái port thì cái node và cái port thì nó sẽ ở hai cái run địa chỉ khác nhau, nhưng mà nó luôn thông với nhau.
đó. Thì lúc đó mình sẽ sử dụng cái chức năng này để mình tạo hai cái subnet trong cùng một lớp đó. Thì lúc đó mình sẽ không cần tạo cái routine đó. Thì nó sẽ rất hữu dụng khi mình sử dụng trong cái môi trường K8s đó. Ok, rồi bây giờ mình sẽ bật cái Cloud Shell lên ha. Rồi bây giờ mình cancel này đi. Rồi bây giờ mình sẽ bật Cloud Shell, mình có thêm một cái tab nữa nha, tab này mình bật Cloud Shell. Authorize. Rồi nó đã chọn sẵn cái lab project của mình luôn ha. Đó, lab project nè. Rồi không cần phải chọn lại. Rồi mình sử dụng cụm lệnh này ha để mình display network đó. Đây ở đây mình có 3 cái VPC ha, cái default, cái VPC1, cái VPC2 đó, display đó. Rồi xem subnet. Đó. VPC1 đó, subnet đó. Rồi mình để ở auto thì nó show là tới 42 lần ha, rất là nhiều. Rồi kiểm tra riêng VPC custom đó. Rồi mình thêm cái này ha. Rồi bây giờ mình tìm hiểu cái file Word đó. Và đối với skill nó là skill group ở bên AWS ha, còn ở bên Google thì nó sẽ gọi là file Word. Rồi thì nó cũng tương tự như ở bên AWS, thì nó cũng có ingress và egress ha, là inbound và outbound đó. Thì nó có ở đây nó sẽ có một cái gọi khác chút xíu là nó có cái target tag đó, để nó mình muốn apply cho một cái máy VM đó thì mình sẽ tạo một cái target tag ha đó. Rồi sụt rank thì cũng giống bên kia, priority là đầu tiên là cái sắp xếp từ trên đến dưới đó. Rồi cũng allow và deny ha, rồi mình mở cái gì đó. Rồi file được tạo trong VPC đấy, file rule nó nằm trong VPC. File này nó sử dụng chung cho một cái VPC luôn đó. Nếu như mình không có dùng cái target tag thì coi như những cái rule trong đây nó sẽ apply cho tất cả các máy ảo luôn đó. Rồi ok, rồi quay ổn định VPC nó sẽ có 4 cái quay ổn định ha. Rồi quay là luôn nào nó hơn thì trước đó, cái tắt là cái này là cái khác biệt nè đó, firewall nó không áp vào subnet đó. Ở bên AWS khi mình tạo cái security group đúng không đó. Rồi không áp vào IP mà áp vào network tắt. Rồi ví dụ nha, máy web server, máy ảo, mình tạo một cái tắt cho cái máy ảo đó là tên là web đó. Khi mình tạo một cái rule trong firewall mà mình cái phần target tắt mình ghi chữ web để nó link tới cái này nè, cái tắt của cái máy ảo này, thì cái rule đó nó chỉ apply cho cái máy ảo web server thôi ha. Rồi sụt là ai được phép truy cập protocol rồi là bot ha, y chang cái bên AWS thôi. Rồi đó là kết luận ha đó. Mình muốn apply cho một máy ảo cụ thể thì mình sẽ dùng target tag. Rồi khi tạo firewall rule sẽ có những lựa chọn cho target ha. On instant in network là áp dụng cho tất cả máy ảo. Special target tag là chỉ VM có tag tương ứng
special service account, chỉ VM sử dụng service account đó. Rồi mà service account đây là gì đó, thì bài trước mình đã có nói rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ vô thực hành cái phần tạo firewall này và tạo cái tắt như thế nào ha. Rồi như là về cái mô hình của mình. Rồi mình sẽ sử dụng bot SH và bot HTTP. Firewall rule mình sẽ allow SH HTTP TTPS ha. Rồi mình sẽ tạo một cái tắt là web và một cái máy VM, chúng ta là lab VM, và mình sẽ tạo một cái network tắt cũng tên là web luôn, để hai thằng này nó cái thằng tắt này nó sẽ chọi vô cái máy VM có cái network tắt là web ha. Rồi và cái máy VM này mình sẽ cài cái web server Apache trên đó. Rồi bây giờ mình sẽ chọn cái VPC custom, chọn firewall, rồi mình chọn cái custom ha. Rồi là VPC 2 nhớ ha, firewall. Rồi ở đây hồi nãy mình chọn 3 cái rule là remote desktop nè, 3389, ICMP và SSH. Rồi mình cứ giữ cái remote desktop đi ha, không sao hết, cứ để đó. Rồi hiện tại thì cái rule ICMP và SSH là từ anywhere tới any distance. Đây có description mình đọc nè, allow ICMP connection from any source, là từ anywhere đó tới bất kỳ một cái máy ảo nào ở trong cái network ha. Rồi SH này cũng vậy ha, description của này nó ghi rõ. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái VM, mình sẽ gắn nó vô cái VPC custom này của mình, rồi sau đó mình sẽ dùng Cloud Shell để mình SH vô nó ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái máy ảo, rồi mình sẽ gắn vô cái VPC 2 ha. VM instance. Rồi bây giờ mình sẽ create. Rồi mình sẽ đặt tên VM1 đi, VM1. Rồi bây giờ chỗ này đúng ra chỗ này nó phải có cho mình chọn cái VPC trước, rồi trong VPC nó đang có sẵn cái region nào để mình tích ngay cho lẹ ha, còn ở đây không có. Giờ mình phải nhớ ha, mình phải nhớ là cái VPC 2 trước đó mình đã tạo cái region ở Singapore ha, mình phải nhớ, còn không mình phải coi lại cái VPC đó trước khi mình tạo máy ảo. Rồi mình nhớ đây, rồi mình chọn cái này. Rồi chỗ này mình sẽ chọn là cái máy ảo loại nào ha, bao nhiêu tiền. Mình ví dụ mình nó đây nó có Gemini nè, mình bấm vô low cost web server thì nó sẽ recommend cho mình cái máy ảo loại nào mà rẻ tiền ha. Đó, recommend mình cái máy ảo này. Đó. Có hai cái này 7 đô một tháng, cái này tới 15 đô. Rồi mình chọn cái này ha, select này. Rồi ok, đó đây là cái máy ảo. Rồi mình đừng có vội create chỗ này nha. Đó, nhiều người tưởng tới đây là xong mà quên mất là cái panel bên đây. Đó. Mình phải còn phải chọn bên đây nữa. Đó. Cái phần này storage nè ha, mình có muốn add thêm ổ cứng gì không. Đó. Rồi data rotation. Đó. Đó. Mình có muốn backup không, mình có snapshot không. Đó. Mình sẽ nhìn cái bảng giá bên đây nè. Đó. Ví dụ mình chọn snapshot schedule nè, nó có code nè. Ví dụ mình không có backup no đi, nó đã mất bên đây ha. Đó.
Rồi tiếp theo network đó, ở đây nó cho mình chỗ này để làm gì? Khi mình tích vô đây thì là nó sẽ tự động tạo cái network tắt đó, và tạo cái firewall rule cho mình luôn ha. Thì ở đây mình tạm thời mình không chọn nó, một lát nữa mình tạo ở trong cái firewall rule, sau đó mình tạo cái tắt để mình hiểu được cái cơ chế nó hoạt động ha. Còn nếu mình chọn đây thì nó sẽ tự động nó tạo cho mình. Một lát nữa mình cũng có thể mình thử chỗ này sao đó. Rồi ở đây mình không chọn ha. Rồi cái này liên quan tới bandwidth này nọ. Rồi tới phần giám sát, rồi login bỏ luôn ha. Đó, lần này mình sẽ thấy nó mất nè. Đó, nếu đây là muốn giám sát nó, muốn ghi log nó thì nó sẽ tốn tiền ha, mình bỏ đi. Rồi security, đó nó sẽ sử dụng API ha, sẽ đặt cao. Computer engine default sẽ đặt cao. Đó, cái này liên quan tới cái IAM, tới cái role hôm bữa mình học, bài trước mình học. Đó. Rồi default allow default access ha. Rồi mình có muốn mà bật cái secure boot hay không? Qua advanced thử coi có gì không ha. Rồi data encrypt, rồi cái này liên quan tới cái KMS key, nó cũng giống như bên AWS thôi, tạm thời mình không xài ha. Rồi ok, networking. Rồi mình phải cần phải chọn cái VPC ha. Đó, mình quay lại cái tab networking, chỗ phần network interface. Đó, đúng ra nó phải để chữ VPC vậy để cho mình dễ hình dung ha. Đây nó để hơi khó, mình phải tìm. Đó, tại mình chưa quen cái giao diện của Google khi mình chuyển từ AWS qua. Đó, ở đây network interface mình sẽ buông ra. Rồi mình sẽ chọn VPC 2 ha, cái custom mình nãy mình chọn là VPC 2. Đó, rồi mình sẽ chọn subnet 1 ha. Rồi ở đây mình sẽ chọn có hai loại ha, mình chọn cái interface là chuẩn là IO ha, còn cái này là của Google nó tự phát triển thì hiệu suất nó cao hơn, nhưng mà mình cứ chuyển chuẩn cái standard ha. Rồi mình chọn IP V4 ha. Rồi cái này liên quan tới external IP. Đó, external IP ha, mình muốn custom hay muốn tự động. Rồi mình chọn là tự động đi ha, nó muốn cấp IP vẫn cấp. Đó, mình muốn không có internet thì mình lên chỗ này ha, thì cái như máy ảo không có internet. Đó, nó sẽ giống như là một cái máy VM mà gắn ở trong private subnet ở bên AWS ha, nếu mình chọn này lên. Đó, còn mình chọn cái này như thế này là giống như đang đặt ở public ha. Đó, rồi cái này là gì? Này liên quan tới cái câu tin ha, chất lượng câu tin. Đó, chọn premium thì nó đi nhanh hơn ha, nó sẽ đi gần cái close set nè, to the user ha. Đó, còn mình chọn đây thì nó khác ha, đó nó ghi nè. Đó, thôi mình cứ để vậy đi ha. Ok, rồi cái như xong rồi đó. Đây cái này cái chi phí total là $8.64 một tháng ha. Đó, 1 giờ thì sẽ $0,01. Ok, lát nữa mình xóa đi. Rồi create. Rồi bây giờ mình đợi nó tạo ha. Rồi nó đã tạo xong cái VM cho mình ha. Đó, nó có IP private và IP external ha. Rồi và bây giờ mình thử mình thử cái này ha, để mình thấy lưu ý một cái ha, là cái cloud shell cái này, mình tưởng tượng cái máy ảo ở trong cloud shell nè, nó nằm ở trong một cái VPC khác ha, nó không liên quan gì chứ á, thành ra mình sẽ không pin được cái IP internal của cái máy ảo ha, nó không pin được. Đó, mà nó chỉ pin được cái external thôi. Đó,
lưu ý ha, cái load shell là nó phải sử dụng với lại cái IP external. Đó. Mình muốn sử dụng với cái này thì mai mốt mình phải VPC peering nó giống đại khái giống vậy ha, thì nó mới đi nội bộ nó mới thấy được. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình SSH vô ha. Đây, sử dụng lịch này SSH vô, hoặc là mình có thể ở bên đây nó gọi SSH về, mình bấm vô nó luôn thì nó tự động nó sẽ upload cái key vô cái VM của mình để nó chứng thực ha. Đó, mình sẽ vô ha, IBM rồi 172.16.12 giống ha, đó mình SSH vô thành công. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạo rule log SSH từ anywhere tới đúng cái máy ảo này của mình ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạo rule. Rồi ok, rồi, bây giờ mình đóng này lại đi ha, đóng lại. Rồi mình sẽ tạo rule. Mình cần quay lại VPC. Rồi bật cái tab nữa. Mình chuyển về VPC ha, VPC. Rồi mình chọn VPC 2. Rồi, mình chọn firewall ha, word. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái firewall rule và dùng cái target tắt ha. Rồi ví dụ đây log SSH ha tới web server. Rồi ví dụ vậy ha. Rồi VPC 2 này độ ưu tiên. Đó, compare rồi nó sẽ show cho mình những cái rule hiện có ha. Mấy cái rule default này nó để cái relative rất là thấp ha. Đó 65534. Đó thì giờ mình sẽ để cái rule có con số nhỏ hơn số này ha, thì nó sẽ ưu tiên hơn. Đó ví dụ đây mình để 1000 ha. Đó. Rồi chiều này chiều đi vô. Đó. Nghĩa là mình cấm SSH từ ở ngoài đi vô cái máy ảo này thì nó là ingress ha. Rồi deny. Đó. Rồi target tắt nè. Đó. Mình chọn on thì nó apply cho tất cả ha. Mình chọn target tắt. Đó. Rồi đặt tên ha, web. Rồi sụt. Rồi sụt mình để anywhere ha. Ở đây nó không có buộc ra cho mình chọn anywhere giống như bên AWS ha, nó hơi dở cái này. Cái này bắt buộc mình phải gõ 0.0.0.0 xuyên không là anywhere. Đó. Rồi ok ha. Rồi ở đây mình log SSH thì mình sẽ chọn là TCP port 22 ha. Đó ok. Rồi mình relay. Rồi ở đây mình đã có một cái rule mới tạo ra ha, có độ ưu tiên là 1000 nè. Đó thì mình tưởng tượng là traffic nó đi vô thì nó sẽ đụng cái rule trên cùng này trước ha, cái rule có 1000 đụng trước. Đó ví dụ cái traffic đó nó match được cái nội dung của cái rule này, ví dụ là đi tới TCP port 22 đúng chưa. Đó thì là nó rớt luôn đây, nó bị deny luôn, nó rớt luôn đây thì nó sẽ không xuống tiếp những cái rule bên dưới ha. Đó là cái độ ưu tiên. Đó, ví dụ description đây mình ghi ra rõ chút xíu ha. Edit rồi còn description mình ghi ra chút xíu là dễ ha, là deny SSH from anywhere to web
tắt, ví dụ như đi ha, đó, nút tắt VM rồi, share lại ha. Rồi khi mà mình bắt lại nó hơi dở chỗ này nữa nè, khi mình bắt lại nó sẽ nhảy qua cái file policy chung của tất cả PVC luôn. Ở đây mình thấy tất cả PVC luôn chứ không phải riêng PVC 2. Đó, đúng ra mình đang ở trong PVC thì khi mình tạo luôn xong hay gì đó thì nó phải quay lại cái cửa sổ trước đó cho mình dễ nhìn ha. Đằng này nó nhảy ra cái policy chung của tất cả. Đó, lúc đó mình phải filter lại ha. Đó. Đó. Phải filter lại. Name network ha, mình phải filter cái chữ network nè, cột network, mình phải gõ network rồi chọn network ha. PVC network rồi PVC 2 ha. Đó. Rồi lúc này nó mới lọc ra cho mình những cái rule. Đó. Còn không là mình phải quay lại cái PVC của mình hồi nãy ha. Còn không thì mình phải quay lại cái PVC của mình. PVC. Đó. Còn không mình phải quay lại đây, mình bấm vào lại đây. Đó. Rồi mình vô cái file Word. Đó. Thì lúc này nó mới hiện riêng của PVC này ha. Nó hơi khó chịu chỗ này một chút. Đúng ra khi mình dạy, khi mình edit đó, thì nó phải quay lại đúng cái cửa sổ này. Đó. Rồi ở đây mình thấy ha, deny ha, deny rồi nó đã được tạo luôn. Thì bây giờ khi mình thử SH lại nó có bị kích lock không? Nó sẽ không bị lock ha. Đó, nó vẫn SH bình thường. Đó. Lý do là tại vì mình chưa tạo cái tắt cho cái VM này ha, thành ra nó vẫn SH bình thường. Đó, đó vẫn SH bình thường ha, tại vì lý do là mình chưa tạo cái tắt cho nó. Ở bên đây mình đã tạo cái target tắt rồi, đặt tên là web rồi, thì cái máy ảo này mình cũng phải tạo một cái tắt, mình đặt tên là web nữa ha. Bây giờ mình tiến hành, mình sẽ edit cái máy ảo này. Rồi mình sẽ edit nó ha. Bây giờ mình sẽ kiếm cái chỗ nào mà network tắt, mình thêm chữ web vô ha. Cái chỗ này không phải ha, cái đặt cái tắt thôi, không phải là network tắt. Mình phải kiếm cái network tắt nè. Rồi đây network tắt nè ha, nó network tắt nè. Rồi mình sẽ gõ chữ web vô, web. Đó, cho trùng cái chữ mình đặt trên bên cái rule ha. Đó. Bấm vô đây. Đó, cái tắt mình để chữ web nè ha. Thì bên đây cái network tắt ha, network tắt mình để chữ web luôn. Rồi mình lưu lại ha. Rồi sau khi mà lưu xong thì lúc này nó thực sự là nó đã block cái SH dành riêng cho cái máy ảo là web ha. Rồi bây giờ mình SH lại ha, bấm vô nè. Đó. Còn không mình có thể test thử ha, bật 22 copy ở đây mình vào CMD
mình theo nét mình test thử ha. Bây giờ mình binh là binh thành công ha. Bây giờ mình theo nét bọt 22 đó. Nó không được ha, nó sẽ bị từ chối. Đây cũng vậy ha, nó không phải thắt được ha, đó, nó đứng yên luôn ha. Đó. Yeah. Đó. Ok ha, đó cái gì là mình đã deny cái FH thành công ha. Đó, fail rồi ha. Đó. Rồi. Rồi bây giờ ví dụ như bây giờ cái firewall rule này đúng không? Rồi mình edit, mình disable, mình bấm disable ha, disable đi, tạm thời disable nó, share lại. Rồi lúc này mình sẽ thắt thành công ha, tại vì mình đã disable cái rule rồi. Đó, disable rồi ha. Bây giờ mình sẽ tử nè. Đó, thành công ha, đó nó đã vô được nè ha. Ok chưa? Đó. Rồi. Đó, cái chỗ này hơi khó chịu rồi. Đúng là mình bắt ra nó phải quay lại chính cái PVC của mình thì không, này nó ra hiện lên tất cả luôn nha. Như vậy vô cái web policy chung của nguyên cái dự án này luôn. Đó. Là của 3 cái PVC luôn á. Bắt buộc đây mình phải filter, mình lọc ra. Mình lọc cái cột network ha, network giống như mình nói, network đó, PVC 2 đó. Đó, lúc này mình thấy nè, disable rồi ha, disable đó, ok ha. Đó. Rồi tiếp theo rồi cái phần lock ICP thì mấy bạn tự làm được ha, đúng đơn giản thôi. Rồi bây giờ mình sẽ NH vào cái máy VM, mình cài web server ha. Rồi hồi nãy mình đã disable rồi thì nghĩa là mình đã có thể NH vô, mình bật NH vô. Rồi mình cài bằng bình thường thôi, giống như Ubuntu thôi. Đó. Sử dụng apt update, sau đó install cái apache 2 ha. Rồi. Trừ Z nghĩa là mình vào cài đặt luôn, nó không hỏi Z no mình ha. Rồi bây giờ mình copy 2 lên này. Rồi thành công rồi ha. Đó, BF này đủ rồi. Rồi ok, cài đặt. Rồi mình kiểm tra coi không cần luôn, mình chơi thử nó ra không. Đó. Vậy mình có HTML trả về là ok ha. Rồi đó, ok, rồi mình test thử luôn ha. Rồi copy, rồi mình phải trình duyệt lên, dán vô. Rồi không được ha. Rồi bây giờ kiểm tra cái rule. Rồi mình có cái rule nào mà cho cái web chưa? Ở đây chưa ha. Đó, không có cái rule nào cho web hết, chỉ có rule ICMP, SSH, remote desktop và một cái tắt thì thôi ha. Đó, cái tắt 122 thôi. Rồi giờ mình sẽ tạo cái rule allow anywhere luôn ha, cho vô cái này ha. Rồi bây giờ mình đây. Rồi allow HTTP ha. Rồi retro continue. Create firewall rule ha, chứ không phải policy, lộn, sorry. Create firewall rule, create firewall rule. Rồi allow TTP ha, và hop luôn.
bị vô rồi mình để 1000 luôn ha, compare rồi. Rồi VBC 2 ha, ok. Ngàn rồi chiều vô rồi lâu rồi mình chọn on ha, on instant luôn, là apply cho tất cả máy ảo rồi. Sụt anywhere ha, 0.0.0.0 xịt không rồi. Rồi bọt 80 TCP bọt 80 443 luôn ha, 43 rồi. HTTP HTTPS luôn ha, rồi đây rồi mình đi phép lại thử ha. Đó rồi mình đã vô được cái web server của mình rồi, ok ha. Rồi đó rồi bây giờ mình sẽ test cái chức năng là tự tạo cái ru ha, khi mình edit cái máy GM giống hồi nãy á. Rồi bây giờ mình thử ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình disable này đi. Rồi mình disable ha, disable rồi. Bây giờ là cái web server mình chết rồi ha. Đó. Rồi mình đã disable cái ru rồi đúng không? Đó, coi như là cái web server mình đã chết rồi ha. Rồi giờ mình thử mình edit cái này, cái ru enable lại ha, nhưng mà cái ru mình sẽ thêm cái tắt. Đâu rồi, đây cái tắt. Rồi mình thêm chữ web vô ha, web test luôn cái trường hợp này. Rồi save lại ha. Đó thì lúc này mình vô là được ha. Đó. Ok rồi edit. Rồi bây giờ mình disable đi, disable rồi cho cái web server mình chết ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái ru tự động khi mình edit cái máy ảo ha. Đó. Rồi hiện tại là chết rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ quay qua cái máy ảo của mình ha, máy VM, mình bấm vào đó. Rồi mình edit ha, edit rồi. Rồi ở đây mình sẽ chọn vô low HTTPS ha. Đó thì nó sẽ tự động sinh ra hai cái nút tắt cho mình. Đồng thời ở bên cái ru nó cũng sinh ra hai cái ru ha. Cái ru có cái tắt là HTTP server, cái ru có cái tắt là HTTPS server ha. Rồi mình kiểm chứng tự đúng không nha. Giờ mình save lại nè. Hiện tại là chết rồi ha, hiện tại là không có sống, để lưu lại ha. Rồi bây giờ mình sẽ quay lại chỗ này, cái chỗ này nó hơi khó nhìn ha. Mình chọn cái VPC đi, VPC rồi VPC 2 của mình ha. Rồi firewall đó, mình đã thấy nó hai cái ru ha. Đâu rồi, đây HTTPS HTTP nè ha, hai cái ru. Rồi mình bấm vô xem thử ha. Đó ta cái tắt nè ha.
Ừ. Ừ. Đó, nó tự tạo cho mình ha. Ừ. Rồi. Rồi. Rồi bây giờ giả sử ở bên đây mình edit lại cái máy ảo ha. Rồi nữa mình xóa cái này đi. Đó. Thì bên cái ru này nó vẫn còn ha, nó không có xóa cho mình. Đó. Nó tự tạo ra thôi, nhưng mà khi mình xóa bên kia thì bên đây nó vẫn còn ha, nó không có xóa cho mình. Mình lưu ý chỗ này ha. Network nè, VPC 2. Đó. Đó nó chỉ đó nó vẫn còn y nguyên ha. Đó. Đây, cái ru nó vẫn y nguyên, nó không có xóa đi ha. Đó. Tạo ra thì nó tạo tự động, nhưng mà khi mà mình tắt cái bên VM này đi thì bên đây nó vẫn còn ha. Đó. Thì lúc này là mình chỉ cần tiết kiệm lại thì nó sẽ tiếp tục sử dụng ha, đại khái vậy. Rồi lưu ý chuyện này ha. Rồi đó, cho nên mình có nói là lúc mình tạo VM thì đúng ra là nó phải cho cái bước tiếp theo là phải cho mình chọn cái VPC trước ha. Đó, rồi nó có cái reason trong đó để mình chọn cho dễ. Đó. Đằng này là mình phải nhớ cái subnet trước đó mình tạo trong VPC là ở reason nào để mình chọn ha, nó hơi khó chịu chỗ này. Rồi coi như cái bài lab mình tìm hiểu về VPC và firewall tới đây là hết ha. Đó, hẹn các bạn ở cái video kế tiếp. Thì mấy bạn thay vì mình xóa cái project thì mình nên xóa xóa cái máy ảo đi ha. Đó, rồi xóa bớt mấy VPC đi. Đó, tại vì để mình tiết kiệm cái quota thôi chứ không có gì hết. Rồi ok, các bước đó các bạn tự làm ha. Rồi bye bye.